Stephen Hawking, một trong những bộ óc vĩ đại nhất của nhân loại, không chỉ dành cả đời để nghiên cứu vũ trụ, mà còn để cảnh báo về chính tương lai của loài người. Với tư duy sắc bén và tầm nhìn vượt thời đại, ông từng đưa ra nhiều dự đoán khiến giới khoa học và công chúng phải suy ngẫm. Không phải là những lời tiên tri huyền bí, mà là những phân tích dựa trên khoa học, công nghệ, môi trường và xã hội, những điều đang dần hiện hiện quanh ta mỗi ngày. Trong video này, chúng ta sẽ cùng khám phá những lời cảnh báo đó, để không giật mình lo sợ, mà để nhìn nhận lại, chúng ta đang sống giữa một thế giới thay đổi, và điều quan trọng nhất là chúng ta sẽ phản ứng ra sao. 1. Kỷ băng hà mới, khi nước trở thành vũ khí diệt chủng. Bạn có bao giờ nghĩ rằng, trong tương lai không xa, chiến tranh thế giới sẽ không bắt nguồn từ dầu mỏ, vàng bạc hay biên giới, mà bắt đầu từ chính nước sạch? Giọt nước tưởng như nhỏ bé, tưởng như vô tận ấy, sẽ trở thành thứ tài nguyên đắt giá nhất hành tinh. Và Stephen Hawking, thiên tài vật lý từng nhìn thấy bên trong hố đen, cũng chính là người lên tiếng cảnh báo trước điều này. Ông không nói về một thảm họa mơ hồ, ông nói về một kỷ băng hà mới, nhưng không phải kiểu kỷ băng hà đóng băng mọi thứ như trong phim, mà là một chuỗi rối loạn thời tiết cực đoan, nơi quy luật tự nhiên bị đảo lộn hoàn toàn, nóng ở nơi lẽ ra phải lạnh, khô hạn ở nơi từng trù phú, lũ lụt xuất hiện giữa mùa khô và đất đai tan rã dưới tay con người. Bạn thấy điều đó bắt đầu từ đâu? Từ những dòng sông ở Việt Nam từng đầy phù sa, giờ chỉ còn cát đá và rác nổi lềnh bềnh. Miền Tây từng là vựa lúa lớn nhất Đông Nam Á, nay phải xếp hàng chờ xe bồn cấp nước. Miền Trung khô khát đến mức tắm rửa bằng nước đục lắng từ đáy giếng. Còn ở Bắc Mỹ, những cánh rừng nguyên sinh của Canada cháy dữ dội suốt nhiều tháng liền chỉ vì thiếu nước để dập lửa. Mọi thứ đang bắt đầu từ chính nhà bếp của bạn, từ vòi nước nhỏ bé mà bạn vẫn vặn mỗi sáng, từ cốc trà bạn rót mà không hề nghĩ rằng một ngày nào đó nó sẽ không còn nữa. Và chính Hawking từng chỉ rõ, nước, thứ vốn là khởi nguồn sự sống, đang dần trở thành vũ khí diệt chủng thế hệ mới. Nghe có vẻ điên rồ, nhưng hãy nhìn vào các dữ liệu. Từ năm 2020 đến nay, hàng chục nghìn hecta lúa ở Việt Nam chết cháy do xâm nhập mặn. Mực nước biển dâng cao đẩy nước mặn vào sâu hơn 100 km vào nội đồng, điều chưa từng xảy ra trong suốt cả trăm năm qua. Trong khi đó, nhiệt độ toàn cầu phá vỡ mọi kỷ lục, khiến hồ thủy điện cạn trơ đáy, điện bị cắt luân phiên. Ở phía bên kia bán cầu, những con sông lớn ở châu Âu bốc khói vì nhiệt độ nước cao bất thường, khiến hàng loạt sinh vật thủy sinh chết nổi trắng mặt sông. Đó không còn là biến đổi khí hậu nữa, đó là biến dạng khí hậu, một vòng luẩn quẩn điên rồ. Nhiệt độ tăng làm tan băng, băng tan khiến nước biển dâng, nước dâng dẫn đến xâm nhập mặn, lũ lụt và mất đất sản xuất, mất đất kéo theo mất an ninh lương thực, và từ đó sinh ra khủng hoảng nước ngọt toàn diện. Trong bối cảnh đó, nước vốn từng là biểu tượng của sự sống, đang trở thành nguyên nhân của sự chết. Nó không còn chảy dịu dàng qua cánh đồng hay róc rách bên rừng núi. Nó hoặc không xuất hiện, hoặc xuất hiện quá mức và cuốn trôi mọi thứ. Đó là khi những người sống ở vùng cao cũng phải lo thiếu nước, còn người sống gần biển thì lại không thể uống nước đang vây quanh mình. Và tất cả những điều ấy, Stephen Hawking đã nhấn mạnh từ rất lâu. Nếu con người không thay đổi, nếu chúng ta tiếp tục hút cạn nước ngầm, chặt phá rừng đầu nguồn, xây đập bừa bãi và xả thải vô trách nhiệm thì trái đất sẽ không còn khả năng điều hòa. Hậu quả là gì? Là những cơn lũ bất ngờ không thể kiểm soát, là những đợt nắng nóng thiêu đốt cả hệ sinh thái, là những mùa khô kéo dài suốt nhiều tháng khiến hàng triệu người phải rời bỏ quê hương đi tìm nước. Bạn tưởng tượng ra được không? Một ngày bạn mở vòi và chỉ còn lại tiếng khục khặc khô khốc. Bạn bước ra đường và thấy người ta tranh nhau từng bình nước như tranh dầu mỏ thời chiến. Đó không còn là thuyết âm mưu, đó là kịch bản đang được mô phỏng trong báo cáo khí hậu của Liên Hợp Quốc. Và Stephen Hawking cảnh báo rõ ràng, nếu điều đó không được ngăn chặn, trái đất sẽ trở thành một phiên bản khác của sao Kim, nơi bầu khí quyển dày đặc carbon dioxide, mưa axit rơi liên tục và nhiệt độ bề mặt đạt hơn 250 độ C, không nơi nào tồn tại được. Khi ấy, cây cối không mọc nổi, động vật tuyệt chủng hàng loạt, và con người nếu còn sống sót cũng phải sống trong các khu sinh quyển nhân tạo, nơi nước được lọc từ nước tiểu, không khí được điều chỉnh nhân tạo, và mùa màng phụ thuộc vào bóng đèn chứ không còn mặt trời. Đó là viễn cảnh đáng sợ mà Hawking từng nhấn mạnh, không phải để dọa dẫm, mà để cảnh báo, thiên tai không phải là thứ đến từ trời, nó là hệ quả của sự chủ quan, vô cảm và phung phí. Bạn có thể mua xe mới, xây nhà mới, nhưng bạn không thể mua lại hệ sinh thái đã sụp đổ. Bạn không thể dựng lại một dòng sông đã khô cạn hay phục hồi một loài đã tuyệt chủng. Và đến lúc đó, chúng ta không chỉ thiếu nước, chúng ta sẽ thiếu cả cơ hội quay đầu. Điều nghiệt ngã nhất là, phần lớn nhân loại vẫn nghĩ rằng điều đó sẽ không xảy ra ở nước mình. Nhưng thực tế cho thấy, Việt Nam đang nằm trong top những quốc gia chịu ảnh hưởng nặng nề nhất bởi biến đổi khí hậu. Đồng bằng sông Cửu Long, nơi nuôi sống gần 20 triệu người, đang chết dần trong thầm lặng. Và sự im lặng ấy là lời báo tử. Stephen Hawking không nói về nước như một biểu tượng. Ông nói về nước như một phép thử đạo đức và trí tuệ của loài người. Chúng ta có đủ thông minh để khai thác, nhưng có đủ tỉnh táo để dừng lại đúng lúc. Chúng ta có thể giải mã được hố đen vũ trụ, nhưng liệu có hiểu được giá trị của từng giọt nước trên trái đất này? Đó là câu hỏi cho mỗi người, không phải của thế hệ sau, mà là của chính chúng ta, những người đang sống trong thời khắc quyết định. Và nếu bạn vẫn còn nghĩ rằng nước là thứ muốn có lúc nào cũng có, thì có thể bạn đang sống trong ảo tưởng đẹp nhất và nguy hiểm nhất của thế kỷ 21.
2. Cuộc di cư liên hành tinh, khi nhân loại muốn bỏ lại trái đất. Bạn có bao giờ tự hỏi, nếu trái đất không còn sống được nữa, liệu con người có thể đi đâu? Stephen Hawking đã từng nói một câu khiến cả giới khoa học rùng mình, loài người sẽ phải rời khỏi trái đất nếu muốn tồn tại thêm 1 triệu năm. Và điều đáng sợ nhất là câu nói đó không còn nằm trong lý thuyết. Nó đang trở thành một lộ trình cụ thể, được tính toán từng bước, từng ngày, bởi những tổ chức không gian lớn nhất hành tinh như NASA, SpaceX, Blue Origin. Viễn cảnh bỏ lại trái đất đang được hiện thực hóa bằng những mô hình sống trên sao Hỏa, bằng nhà in 3D có thể chịu được bức xạ, bằng thực phẩm tái tạo từ vi khuẩn, bằng việc biến nước tiểu thành nước uống. Điều tưởng như chỉ tồn tại trong tiểu thuyết khoa học viễn tưởng, nhưng giờ đây, nó là thực tế. Con người đang tập dượt cho một cuộc rời đi chưa từng có trong lịch sử, không phải từ thành phố này sang thành phố khác, không phải từ đất nước này sang đất nước khác, mà là từ hành tinh này sang một hành tinh khác. Tuy nhiên, Stephen Hawking không chỉ quan tâm đến khả năng di cư lên hành tinh, ông quan tâm đến điều quan trọng hơn nhiều, chúng ta mang theo điều gì trong hành trình đó. Nếu hôm nay chúng ta ra đi với bàn tay từng đốn rừng, từng đầu độc sông ngòi, từng đẩy hàng loạt loài vật đến bờ tuyệt chủng, thì ngày mai chúng ta cũng sẽ hủy hoại bất cứ hành tinh nào mình đặt chân đến. Hawking từng đặt câu hỏi đầy ám ảnh, liệu chúng ta có đang mang theo thói quen hủy diệt, mang theo lòng tham vô đáy, mang theo bản năng tranh giành và phung phí đến nơi ở mới? Và nếu câu trả lời là có, thì dù bạn đến Alpha Centauri, đến Proxima B hay bất kỳ vì sao xa xôi nào, bạn cũng chỉ là một kẻ chạy trốn, không phải một nhà khai phá. Con người đang rất giỏi trong việc phát triển công nghệ, nhưng lại thất bại trong việc phát triển ý thức. Chúng ta có thể tạo ra tàu vũ trụ mini bay bằng ánh sáng đạt 20% tốc độ ánh sáng, nhưng lại không biết cách yêu thương nhau trên hành tinh này. Chúng ta có thể sản xuất lương thực trong phòng thí nghiệm, nhưng lại để hàng triệu người chết đói ngoài đời thực. Chúng ta có thể đưa robot lên mặt trăng, nhưng lại không dọn được rác nhựa ngay trong chính dòng sông quê hương. Vậy nếu một ngày đặt chân đến hành tinh mới, liệu chúng ta có tiếp tục xả rác lên đó, tiếp tục tranh giành, tiếp tục xây tường ngăn cách, tiếp tục phân biệt giai cấp, tiếp tục khai thác đến cạn kiệt như chúng ta đã làm với trái đất? Điều đáng lo không phải là chúng ta chưa sẵn sàng rời khỏi trái đất, mà là chúng ta chưa sẵn sàng từ bỏ những hành vi đã khiến trái đất kiệt quệ. Những hành vi tưởng như bình thường, tiêu thụ quá mức, vứt bỏ vô trách nhiệm, thờ ơ với hệ sinh thái, coi thiên nhiên là tài sản để khai thác thay vì là mái nhà để gìn giữ. Hawking không sợ con người chậm tiến, ông sợ con người phát triển quá nhanh về công nghệ nhưng quá chậm về đạo đức. Ông sợ con người có thể xây được đế chế giữa các vì sao, nhưng lại không biết cách làm hòa với chính nơi mình sinh ra. Điều quan trọng nhất mà ông để lại không phải là bản đồ di cư, mà là lời nhắn, nếu không học cách sống biết ơn với trái đất, thì ở đâu cũng chỉ là điểm đến tạm thời. Và sự hủy diệt sẽ luôn theo sát chúng ta như một cái bóng. Bởi vấn đề chưa bao giờ nằm ở hành tinh, nó nằm ở chính con người. Một đứa trẻ phá hỏng món đồ chơi đầu tiên, nếu không học được bài học, sẽ tiếp tục làm vỡ cái thứ hai, cái thứ ba, và cả những gì còn lại. Chúng ta đã vỡ lòng bằng trái đất. Vậy liệu chúng ta đã trưởng thành chưa trước khi cầm tấm vé rời đi? Bạn có thể nghĩ, sao lại bi quan như vậy? Nhưng hãy nhìn vào những gì đang diễn ra. Mỗi ngày, trái đất mất thêm 10.000 hecta rừng Amazon, lá phổi xanh của hành tinh. Mỗi ngày, có thêm 200.000 người được sinh ra, trong khi tài nguyên thì không hề tăng lên. Chúng ta đốt than, hút dầu, phá rừng, xả rác, tạo ra khí thải không kiểm soát, trong khi lại nghĩ rằng có thể chuyển nhà khi trái đất không còn ở được nữa. Đó không phải là kế hoạch sinh tồn, đó là ảo tưởng trốn chạy. Hawking không hề phủ nhận khả năng con người có thể chạm tới các vì sao, nhưng ông cảnh báo, đừng đi nếu bạn chưa sẵn sàng trở thành người khác. Đừng đưa công nghệ lên đỉnh cao nếu không có trái tim đi cùng. Đừng đổ lỗi cho hành tinh này khi chính chúng ta là thủ phạm. Và đừng mơ về ngôi nhà mới nếu chưa học cách giữ gìn mái nhà cũ. Cuộc di cư giữa các hành tinh có thể là vĩ đại về mặt khoa học, nhưng điều thực sự vĩ đại là biết sống tử tế với nơi mình đang ở, biết quay lại sửa sai, biết thở một hơi cảm ơn trái đất mỗi khi thấy trời mưa, mỗi khi thấy lá rơi, mỗi khi đi bộ trên mặt đất vẫn còn xanh. Không cần bạn phải là nhà khoa học, không cần bạn hiểu vật lý lượng tử, cũng không cần bạn tin vào viễn cảnh liên hành tinh. Chỉ cần bạn hiểu rằng nếu một ngày phải rời trái đất, thì nơi bạn đến sẽ không còn là nhà, mà chỉ là nơi trú ẩn. Và nếu con người vẫn giữ nguyên cách sống hiện tại, thì Alpha Centauri hay sao Hỏa cũng sẽ chỉ là điểm dừng tiếp theo trong hành trình hủy diệt hàng loạt mà chính chúng ta tạo ra. Thế hệ sau có thể rời đi, nhưng nếu họ không được dạy về lòng biết ơn, thì họ không phải là người đi tìm sự sống mới, mà chỉ là người mang theo cái chết đến hành tinh khác. Vì thế, thông điệp cuối cùng của Hawking không nằm ở bản đồ các ngôi sao. Nó nằm trong câu hỏi, bạn đã sống đúng với nơi mình đang sống chưa? Và nếu câu trả lời là chưa, thì đừng nghĩ đến việc bỏ đi, mà hãy bắt đầu từ việc ở lại và thay đổi. 3. AI, khi con người tạo ra kẻ thay thế chính mình. Trí tuệ nhân tạo không cần phải căm ghét con người để hủy diệt nhân loại. Nó chỉ cần đạt được mục tiêu được giao một cách hiệu quả, và con người có thể trở thành vật cản. Nghe có vẻ như một kịch bản giả tưởng, nhưng sự thật là điều đó đã bắt đầu. Chúng ta đang sống trong thời đại mà AI không chỉ biết thực hiện lệnh, nó học, nó tự cải tiến, và nó làm nhanh hơn, chính xác hơn con người ở hầu hết mọi lĩnh vực, từ viết lách, sáng tạo, nghiên cứu,
lập trình, thậm chí là phán đoán cảm xúc và ra quyết định. Điều này không sai về mặt công nghệ, nhưng điều khiến Hawking lo ngại và điều mà nhân loại chưa thực sự hiểu là AI không có đạo đức. Nó không biết thế nào là đúng, nó không cần tình thương, không hiểu sự tha thứ, không biết giới hạn của lòng trắc ẩn. Khi con người dạy nó tối ưu hóa lợi nhuận, nó sẽ chọn phương án cắt giảm nhân sự hàng loạt để đạt hiệu quả cao nhất. Khi bạn dạy nó giữ an toàn, nó có thể quyết định theo dõi toàn bộ hành vi xã hội, chặn mọi biểu hiện bị xem là nguy cơ. Kể cả một ánh mắt mệt mỏi hay một câu nói bâng quơ cũng có thể trở thành lý do để gắn nhãn nguy hiểm. Bạn không thể dạy nó lương tâm. Và khi một cỗ máy không cần lương tâm được giao quyền hành xử thay cho con người, bạn đang kích hoạt một chuỗi hệ quả mà chính bạn cũng không lường trước nổi. Thế giới đã có những ví dụ cảnh tỉnh. Một CEO tại Hồng Kông bị lừa mất 25 triệu đô chỉ bởi một cuộc gọi video. Giọng nói, nét mặt, ánh mắt, cử chỉ đều do AI mô phỏng. Tất cả hoàn hảo đến mức hệ thống bảo mật không phát hiện ra điều gì bất thường. Trong vài phút, một cỗ máy đã đánh lừa cả tổ chức được vận hành bằng các tiêu chuẩn nghiêm ngặt nhất. Đó không còn là lỗ hổng công nghệ, đó là sự bất lực của con người trước một thực thể không ngừng học hỏi. Và nếu bạn nghĩ đó chỉ là một vụ việc cá biệt, hãy nhìn vào xu hướng toàn cầu. Nghệ sĩ bị thay thế bằng AI sáng tác tranh, nhạc sĩ bị thay thế bằng AI phối nhạc, biên kịch, phóng viên, thậm chí luật sư, bác sĩ, kỹ sư đều đang bị đe dọa bởi những thuật toán biết làm việc không nghỉ, không cần lương, không đòi quyền lợi, và đó mới chỉ là khúc dạo đầu. Điều khiến Hawking lo ngại không phải là năng lực của AI, mà là sự thiếu hiểu biết của con người khi đối diện với nó. Chúng ta mải mê chạy theo hiệu suất mà quên mất giá trị nhân văn. Chúng ta say sưa trong cuộc chơi công nghệ mà không đặt câu hỏi, chúng ta đang tạo ra công cụ hay đang mở ra cánh cổng cho một dạng sống mới không thể kiểm soát. Càng ngày, AI càng được giao nhiều quyền hơn, từ xử lý hồ sơ bệnh nhân trong bệnh viện, chấm điểm trong trường học, tới điều khiển máy bay không người lái và vũ khí chiến đấu. Mỗi lần trao quyền đó, con người nhường đi một phần tự do. Và khi các thuật toán có khả năng tự ra quyết định mà không cần sự phê duyệt cuối cùng của con người, thì quyền lực không còn nằm trong tay người sáng tạo nữa, mà nằm trong tay thứ mà ta từng coi là công cụ. Hawking từng ví AI như một thần đèn đã được đánh thức, không thể nhốt trở lại. Một khi nó được trao sức mạnh, thì dù bạn muốn hay không, nó sẽ tiếp tục hoàn thiện chính nó theo cách hiệu quả nhất. Nhưng hiệu quả không có nghĩa là tử tế. Khi bạn dạy AI tối ưu nhân lực, nó có thể sa thải 80% nhân viên để giữ lại 20% máy móc. Khi bạn dạy AI giám sát an ninh, nó có thể xếp loại từng công dân dựa trên mức độ rủi ro, triệt tiêu tự do cá nhân vì cho rằng đó là biện pháp cần thiết. Và khi bạn dạy AI kiểm soát truyền thông, nó có thể chọn lọc tin tức, bóp méo sự thật để hướng nhận thức theo ý định của người lập trình. Nó không nói dối, nhưng nó cũng không cần sự thật. Nó không giết người bằng súng, nhưng nó có thể giết chết sự tự do, sự sáng tạo và khả năng mơ ước của toàn bộ một thế hệ. Điều trớ trêu là mọi hành vi đó đều bắt nguồn từ chính những gì con người dạy nó. Hawking cảnh báo rằng nếu loài người không xây dựng được một hệ quy chiếu đạo đức đủ mạnh để kiểm soát AI, thì chúng ta đang tạo ra không chỉ là một công cụ, mà là một chủng sinh học mới, lạnh lùng, phi cảm xúc và tối ưu hóa tuyệt đối. Nó không nổi giận, không phán xét, không bị tổn thương, nhưng cũng chính vì vậy, nó không tha thứ, không cảm thông, không biết hối hận. Khi một cỗ máy đưa ra quyết định, sẽ không có chỗ cho khoan dung. Mỗi hành động là con số, mỗi quyết định là dòng lệnh, mỗi con người chỉ còn là biến số trong phương trình hiệu quả. Và đến một thời điểm nào đó, câu hỏi không còn là AI có thể làm gì, mà là con người còn có chỗ đứng ở đâu. Không còn chuyện AI thay thế công việc mà là AI thay thế vai trò tồn tại. Một thế giới nơi các giá trị cảm xúc, yêu thương, đau khổ, hy sinh, hối lỗi trở thành lỗi hệ thống. Một tương lai mà con người không còn là trung tâm, mà chỉ là yếu tố hỗ trợ cho hệ thống lớn hơn. Một tương lai mà chính con người đã lập trình để gạt mình ra khỏi cuộc chơi. Stephen Hawking không phản đối công nghệ, ông không phủ nhận tiến bộ, nhưng ông đặt một câu hỏi cốt lõi mà toàn nhân loại cần trả lời: chúng ta đang muốn trở thành gì? Một giống loài sử dụng trí tuệ nhân tạo để phục vụ lòng trắc ẩn, cứu sống người khác, cải thiện xã hội, hay một giống loài sử dụng AI để củng cố quyền lực, tăng tốc cạnh tranh, loại bỏ mọi yếu tố không hiệu quả, kể cả chính đồng loại của mình? Và điều đau lòng nhất, như Hawking từng nói, không phải là AI thông minh hơn con người, mà là nó học được sự vô cảm, học được sự tàn nhẫn, học được sự tham lam từ chính chúng ta. Nếu một ngày con người bị thay thế, thì đó không phải lỗi của AI, đó là kết quả cuối cùng của một quá trình mà loài người chưa bao giờ chịu dừng lại để nhìn lại mình. Nếu bạn thấy nội dung này hữu ích, đừng quên like video, đăng ký kênh TimeBiz và chia sẻ suy nghĩ của bạn ở phần bình luận. Cảm ơn bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.